Sao được? Làm ơi, được à? Đi đây trong ngoài đi, đây đang ấy này, đang co đang ấy, đang co, đánh vào. Năm ngoái nuôi gì mà ra? Nhẹ nuôi dần thì là ra, nó nhẹ thôi thì là ra, càng nuôi thì càng cái này làm còn gì đâu mà nói cái kia, không dẫn nhưng mà không làm. Không ăn con, khả năng người ta không ăn đâu, nếu mà ăn thì là không ăn thì vẫn cỏ. Không, đây đúng không? Đây là không ra được rồi, chứ không phải ra thôi. Động nào đâu có lên. Không phải nó chặt. Không ra đâu. Làm bây giờ ra hết cái này mà. Không được đâu, không ra đấy. Quay thanh kìa, quay lên kìa. Nó tiếc không ra đâu. Không thôi vào thôi, đấy chứ vào. Không ra được. Vào nuôi hết rồi. Đấy là cầu lại. Đang muốn lên đây. Lên đấy. Không, không, không lên được. Thôi xảy ra dưới. Sai rồi. Không xảy ra là làm ra rồi. Đấy, vào đấy. Lại vẫn cầm vào. Để thu được lượng sáng. Thu nhập lên đấy là vào rồi. Đang đi vào chứ không ra được. Tại vì vào không to. Đi ra không để tôi đi. Đang đi vào kìa đấy. Đang ấy vào á. Từ nãy thì nên ra vào được không? Không lên được. Đặt cái bụng cái lỗ này làm gì? Không trồng như này, trồng được vào đây đó. Rồi má cày. Đặt cái má vào đây là Ông bảo một thằng đó. ông cứ còn vào đây nữa. Vậy là vụ hút lên vào. Cái là lấy đụng cái này. Hút lên Nhà mình là không có đụng nhưng mà họ chưa nói ai là biết là gây trộm. đây là hút đây là Có vấn đề. Mèo ơi! không ra được. Đây là vấn đề đâu.